Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Lê Đồng chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h30 thứ tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị thân mến, sắc xuân đang tràn ngập khắp mọi nơi, không khí mùa xuân đang ở trong tim chúng ta và chúng ta chuẩn bị trao nhau những lời chúc tốt đẹp nhất của Linh thay mặt chương trình Mái ấm gia đình Việt cũng như những gia đình đang gặp hoàn cảnh khó khăn gửi đến tất cả quý vị và các bạn lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng, phát tài và phát lộc. Hôm nay chúng ta sẽ giới thiệu đến quý vị hai người nghệ sĩ rất là quen thuộc với chúng ta. Hy vọng rằng hai nghệ sĩ này cũng đã đem sắc xuân về chúng ta và đặc biệt là hỗ trợ cho ba gia đình vượt qua khó khăn cuộc sống này. Đó chính là ca sĩ Ngọc Sơn và Diễm My 9X. Xin chào người Linh. Chào Ngọc Sơn. Tấm Thanh nhỏ bé xin kính chào đại gia đình, kính chúc một năm mới thật an khang thịnh vượng. Diễm My xin được chào quý vị khán giả của Mái ấm gia đình Việt. Xin chúc mọi người một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý. Hôm nay Xuân chuẩn bị tới rồi. Bây giờ thì anh Ba Ngọc Sơn có thể gửi tặng khán giả một món quà nào đó. Ngọc Sơn xin chúc muôn nhà yên vui, một năm an khang phát lộc phát tài. Xuân này hơn hẳn xuân qua, tưng bừng đua nở trăm hoa, rộn vang tiếng nhạc lời ca. Hay quá. Cảm ơn Ngọc Sơn rất là nhiều. Năm 2023 thì Ngọc Sơn có những dự án âm nhạc gì? Ngọc Sơn thì hồi ngày xưa thì biết yêu năm 17 tuổi cho nên là viết những bài thất tình như là Giận hờn 1, Giận hờn 2, Những đêm lạnh, rất là nhiều ca khúc và Đêm buồn phố thị nữa, chắc cả nhà biết phải không? Càng ngày càng lớn lên thì Ngọc Sơn viết nhiều về cho quê hương, địa danh các miền và đặc biệt gần đây có sáng tác bài Thương người nông dân. Thương người nông dân hả? Có lời chưa? Tôi thương người nông dân, chân lấm tay bùn, yêu những cánh đồng phù sa bạt ngát. Thương cha rám nắng, tóc mẹ bạc phơ, hiến dâng cả đời cho quả ngọt muôn nơi. Hay quá. Cảm ơn Ngọc Sơn rất nhiều. Những giai điệu dành cho người nông dân chúng tôi. Rồi. Thấy không? Chào Diễm My 9X dễ thương. Chào anh đừng bắt em hát nha. Không, chúng ta đã xem Diễm My rất là nhiều trên màn hình rồi. Hôm nay Diễm My có thể giới thiệu những cái dự án phim năm 2023 chẳng hạn. Em cũng vừa xong bộ phim Giấc mơ của mẹ đang được phát sóng trên HTV2. Thì chắc là mọi người theo dõi My thì cũng có biết được vai diễn Trà My trong bộ phim này. Chúc cho Diễm My luôn luôn có những cái vai diễn tuyệt vời như vậy để lại trong lòng khán giả. Còn bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ trở thành những cái thành viên trong 3 đội chơi của chương trình để hỗ trợ họ. Tâm thế Ngọc Sơn hiện nay thế nào? Rất là sung, rất là khỏe và nhìn mà mọi người những ánh mắt nụ cười của đại gia đình yêu dấu. Mặc dù mỗi anh em mình mỗi người khoác lên bộ cánh khác nhau, bộ thì lúc nào cũng dép tụi ông, còn mình lúc nào cũng sửa soạn để mà tươm tất lên sân khấu. Nhưng mà cái tấm lòng và tình cảm là y chang như nhau, rất thương bà con mà lúc nào cũng cố gắng hết mình để hỗ trợ. Hôm nay tôi rất là sung sức để hỗ trợ bà con đây. Ok. Diễm My, tâm thế thế nào? Tâm thế của em cũng rất là phấn khởi. Em thực sự muốn dốc hết năng lượng và sức lực của mình để giúp cho cái gia đình hôm nay sẽ chiến thắng. Tất cả sẵn sàng quý vị. Tôi biết rằng quý vị cũng đang chờ đợi và trên tinh thần là chia sẻ, hỗ trợ cho ba gia đình ngày hôm nay. Còn hoàn cảnh họ như thế nào? Xin mời quý vị hướng về màn hình. Chúng ta đến với hoàn cảnh đầu tiên. Con tên Thanh Ngọc Tường Vi, học lớp 5-8, trường tiểu học Bình Trị 1. Hiện tại con đang sống ở nhà dì. Hiện tại nhà tôi có 6 người, chồng tôi, 2 đứa con và bé Tường Vi và Phan Đình Trí. Tường Vi và Đình Trí là con của chị hai tôi. Công việc hiện tại của tôi là tôi gia công mấy cái mạch điện tử tại nhà. Thu nhập hàng tháng của tôi là tầm 3 triệu. Mẹ con mất vì Covid vào tháng 8 năm 2021. Lúc đó là mẹ vô bệnh viện là con không gặp mẹ luôn.
Em nhớ hình ảnh của mẹ khi cười nhất. Lúc đó là mẹ chơi với con, mẹ cười. Tôi hụt hẫng. Nhà chỉ có 2 chị em mà. Đi đâu cũng có 2 chị em đi hết. Cái ngày mà lấy hũ cốt của chị tôi là ngày mẹ tôi cũng mất. Hồi đó tôi còn chị với mẹ, thì đâu cũng có chị với mẹ gửi con đi đâu cũng được. Từ ngày 2 người đó mất tới giờ là tôi giống như là không còn gì đấy. Chưa lo gì được cho mẹ hết á. Con thấy buồn, thấy nhớ mẹ như ngoại. Từ ngày mà chị tôi mất tới giờ là tôi rước 2 bé về nuôi. Ông ngoại còn lớn tuổi rồi, ông ngoại không có làm gì ra tiền để nuôi 2 bé. Còn 3 bé thì từ ngày mẹ mất thì giống như kiểu như trầm cảm, không có lo được. Ở nhà 2 đứa bé, như con tôi ăn gì thì bé Vi và bé Chí ăn cái đó. Tôi không có bao giờ mà giống như là tình cảm thì không có bao giờ mà phân biệt là cháu hay là con. Mình đã một khi đã nuôi bé rồi mình phải lo cho bé đàng hoàng. Rồi con cảm thấy là hiện tại cuộc sống của con cũng may mắn vì có dì với dượng con lo cho con. Hay tâm sự về việc học với lại là mỗi lúc con nhớ mẹ. Dì thương con lắm, mẹ thương con. Dượng có gì thì cũng thương con như vậy. Tôi là dì mà mẹ nó mất rồi. Nhưng mà kệ đi, sức tôi lo tới đâu thì lo được tới đó. Nhưng mà cũng phải tìm mọi cách để lo cho bé. Tôi cũng thấy gia đình của con bé Huy cũng khổ sống với dì nó. Với Dượng nó cũng làm thất nghiệp hoài à. Mà dì nó làm ở đây lãnh đời về nhà làm á, ngày cũng có 100 mấy à. Rồi nuôi 2 đứa em nó đi học nữa. Với cha đó cũng thất nghiệp hoài vậy đó. Như ông ngoại nó cũng bán đồ làm dây đồ vậy, cũng không có tiền nhiêu vậy đó. Gia đình cũng khó khăn. Con rất là biết nhiều khi vừa lo cho em, vừa làm nội trợ, phải lo rất là nhiều công việc trong nhà mà vẫn lo cho con. Nếu như sau này con đạt được ước mơ của mình thì con cứ giúp dì chăm lo cho 2 đứa em nhỏ. Trước khi chị mất là chị cũng có tâm nguyện là tôi muốn tôi để lo cho Vi đến nơi đến chốn. Thì tôi cũng hứa là lo cho bé ăn học đến nơi đến chốn. Thì hứa là không để cho bé thiếu thốn. Rồi, chào con. Chào 2 anh em. Chào dì á, đây dì ruột đúng không? Lúc trước thì mẹ làm gì con? Dạ, mẹ làm nội trợ. Nội trợ hả? Mẹ mất rồi, con có được gặp mặt không? Dạ không. Không gặp mặt luôn. Trời ơi. Lúc đó thì con trai lớn đang ở đâu con? Dạ lúc đó con đang ở nhà ông ngoại. Ông ngoại luôn dạ, hả? Dạ. Bây giờ ba thì làm gì con? Dạ ba thì kiểu làm công nhân thôi. Công nhân. Rồi mỗi tháng vậy ba có đủ lo cho 2 đứa không? Dạ thì cũng chỉ đủ lo cho con mình con. Thì em con thì cũng có sự hỗ trợ của Út. Con ơi, những lúc con nhớ mẹ đó thì con thường nói chuyện với ai? Con nói chuyện với dì. Với dì hả? Con có hay tâm sự với mẹ điều gì không Vi? Dạ có. Con thường hay nói với mẹ điều gì vậy? Nói về việc học của con. Việc học của con hả? Con trai nè, con động viên chia sẻ em gái thế nào? Thì thường thì con cũng sẽ động viên kiểu là em thì cũng phải cố gắng học tập để lo cho tương lai. Nín đi con gái nha. Con có thấy em gái khóc hoài vậy không? Cái giống như là nó ít cái khi nào nó tâm sự nó giấu. Giấu hả? Nó nói là em mới hỏi là nó có nhớ mẹ không. Nó nói là nhớ, nhưng mà em hỏi sao nó không nhắc mẹ. Nó nói là nhắc thì cũng vậy, Út ơi, cũng không có gặp được. Rồi dì hiện nay làm gì để lo cho nhỏ? Dạ em gia công đồ mấy cái mạch điện tử về ở nhà làm. À dạ. Cháu đang ở cái độ tuổi cần phải chia sẻ nhiều hơn nữa đó. Chú Ngọc Sơn thấy sao với hoàn cảnh của 2 bé? Thì quan trọng nhất là sự quan tâm. Trong một xã hội thì có một hoàn cảnh sống khác nhau, có sự lo âu, lo toan trong cái cuộc sống. Nhưng mà quan trọng nhất con người chúng ta là sự quan tâm. Con nhớ nghe, động viên em con, thường xuyên động viên và làm sao cho em con
cố gắng vượt qua mọi thứ nghị lực và thành công nữa trong cuộc sống nha con. Diễm My. Thật sự thì em thấy hai bé em cũng có sự đồng cảm lắm. Tại vì mẹ của cô cũng mất 4 năm rồi. Thật sự thì em đã lớn rồi mà mẹ mất lúc em năm 29 tuổi mà em còn cảm thấy là cái nỗi đau nó vô cùng tận. Và hai bé mất mẹ quá sớm như vậy thì em cảm thấy rất là đồng cảm với hai con. Cho cô ôm hai con một cái. Chỉ cần một cái ôm như vậy thôi, nó đã ấm áp trong cuộc sống này rồi. Nếu chúng ta không chia sẻ được gì, chúng ta hãy gửi một lời động viên nào đó. Chỉ cần một cái ôm thật chặt thôi, cảm giác cũng ấm lòng nữa. Hai con cố gắng là mạnh mẽ lên. Trong tất cả mọi cái điều xảy ra cuộc sống này, ai cũng có khi cũng gặp khó hết. Nhưng càng khó chúng ta phải càng mạnh mẽ hơn nữa con ạ. Nhìn những giọt nước mắt con rơi xuống thì chắc chắn không ai chịu nổi hết trơn á. Mới có 10 tuổi thôi mà không có mẹ bên cạnh rồi. Hai con cố gắng, đặc biệt là anh ha, anh trai nha. Ước mơ sau này con sẽ làm gì hả Vi? Con là bác sĩ. Con làm bác sĩ hả? Con học lớp mấy rồi? Dạ con học lớp 5. Lớp 5. Còn con trai nè? Dạ con đang học lớp 12. 12. Con sau này con muốn làm gì con? Con thì đặt nguyện vọng là y dược. Y dược luôn. Cũng y khoa giống như hai em của con đúng không? Dạ. Thưa quý vị, đó là những cái ước mơ trong cuộc sống của mỗi con người sinh ra và lớn lên. Họ không có quyền chọn cho mình nơi sinh ra, nhưng họ sẽ cố gắng vượt qua cái số phận nó đặt cho họ. Và tôi nghĩ rằng trong số phận đó sẽ có sự đồng hành của tất cả cộng đồng xã hội, của tất cả chúng ta. Ngày hôm nay Mái Ấm Gia Đình Việt đến đây để cùng chia sẻ một phần nào đó. Và hy vọng với phần chia sẻ đó, chúng ta sẽ có thêm một cái đòn bẩy để vượt qua những khó khăn và tiến đến thành công. Một tràng pháo tay để chia sẻ với gia đình đầu tiên thưa quý vị. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta tiếp tục đến với hoàn cảnh thứ hai. Con tên là Trần Minh Đức, học lớp 1 trường tiểu học Bình Tiên. Hiện tại con ở nhà trọ với ba và em. Mẹ con mất vì Covid tháng 8 2021. Tôi tên là Trần Phương Nam. Hiện tại là gia đình đang có 2 đứa con. Đứa lớn thì Trần Minh Đức 9 tuổi, còn đứa nhỏ là Trần Minh Lộc 3 tuổi. Công việc hiện tại của tôi là làm công nhân, làm 3 cái phụ kiện trang sức ở bên quận 6. Sáng thì 6 giờ chở con đi học về đi làm luôn. Đứa con nhỏ thì gửi bên nhà dì về cơm nước dì lo cho mấy đứa nhỏ. Vợ tôi mất từ 18 tháng 8 2021 vì dịch Covid. Bệnh viện báo thì mình về rất là buồn, mình đóng cửa lại, mình ngồi khóc thôi, chứ còn lúc đó thì vắng vẻ lắm, không ai dám ra ngang đường hết. Con nghe tin mẹ mất từ cha, mỗi lần con nhớ mẹ con đốt nhang cho mẹ. Con nhớ mẹ con làm đồ ăn con rất ngon. Có khi con nằm uống máy, có khi con uống có được. Hiện nay bên chính quyền địa phương chúng tôi thì cũng đang lo cho ảnh thì cuộc sống nghĩa là chút đỉnh nào đó để cho an ủi gia đình của ảnh. Khi mà thiếu một người thì rất là khó chịu, khó tả lắm. Thứ nhất là con nhỏ nó đeo theo mẹ nè, rồi nó còn nhỏ xíu với mẹ rồi sữa rồi nó ôm tối ngủ, nó nào giờ nó cũng đeo theo mẹ không đâu có đeo theo ba. Bây giờ ba phải chăm sóc cho mấy đứa con, phải giống như là người mẹ thế vô. Thì bé Lộc thì lúc đó là mới có 2 tuổi nó lúc đó nó chưa có biết nói, nó mới còn 2 tuổi, nó chưa có nói rành, nó mới kêu tiếng mẹ thôi. Thì khi mà bé biết nói rành rẽ thì nó đi chơi thì nó hay hỏi mẹ đâu á. Thì lúc vợ tôi còn sống thì hai vợ chồng phụ nuôi thì cũng vừa đủ thôi. Còn bây giờ vợ mất thì nó gà trống nuôi con thì nó hơi vất vả. Thu nhập của mình là khoảng 7 triệu rưỡi trở lại thì do là làm cũng có khi con bệnh phải bỏ nghỉ chạy về. Rồi tiền gửi bé nhỏ thì bé nhỏ gửi
khoảng 4 triệu một tháng. Rồi mua đồ ăn, rồi mua sữa, mua tả cũng 2-3 triệu nữa. Lương tôi thì nhiêu đó thì chắc không đủ đâu. Rồi thì có một ít thì bên Mạnh Thường Quân cho, với của mấy chị cho. Thì trước khi mất vợ tôi có dặn dò là ráng mà nuôi mấy đứa con ăn học. Thì tôi cũng ráng mà hết sức hết mình để mà nuôi đứa con ăn học cho tới nơi tới chốn. Bây giờ con rất muốn nói, con muốn nói là con thương mẹ lắm. Con rất là thương cha vậy. Cha làm suốt ngày để kiếm tiền cho hai anh em. Con mong cha có nhiều sức khỏe để bên cạnh hai anh em con. Rồi, chào con trai nào. Ở đây nào nha. Đó, rồi. Chào con trai. Con học lớp mấy rồi Đức? Dạ, lớp 4. Lớp 4 hả? Con học giỏi không? Dạ, học cũng khá. Cũng khá hả? Dạ. Sau này con muốn làm gì nè Đức? Sau này con muốn làm công nhân. Trời, muốn làm công nhân. Làm công nhân giống bà đó. Hồi đó mẹ còn sống đó, mẹ hay dẫn con đi đâu chơi? Chỉ có dẫn đi chơi. Con thích mẹ dẫn đi ăn món gì? Dạ món ốc nướng. Ốc nướng hả? Dạ. Rồi mẹ có chở con đi chơi thường xuyên không? Dạ, ít khi chơi. Ít đi chơi hả? Tại mẹ đi làm đúng không? Dạ. Rồi ba con đi làm thì ai giữ em? Dạ, qua bên kia, qua bên chị con giữ. Gà trống nuôi hai đứa nhỏ vậy đó hả? Dạ. Mong ước của em trong gia đình là gì? Lúc đầu là định đưa mấy đứa về quê. Tại vì thấy cũng khó khăn. Cái sau cái Mạnh Thường Quân phụ hỗ trợ cho mấy đứa đi học nè, cái này ở lại. Có lúc nào mà khó khăn không có tiền để đóng tiền học cho con, không có tiền để lo đồ ăn uống cho con không? Không, cái đó mình cũng cố gắng lo cho con, chứ ví dụ như mình thì được, mấy đứa con phải cố gắng cho con. Nhưng mà bây giờ là mình phải nghĩ trong hướng nào đó. Không lẽ mình cứ chờ Mạnh Thường Quân hoài, rồi lúc không có Mạnh Thường Quân thì sao? Em có tính cái hướng đó không? Cái đó mình phải nỗ lực chứ không phải chờ Mạnh Thường Quân. Mỗi lần buồn em làm cái gì? Không có mấy đứa con không có buồn mấy. Mình chơi với mấy đứa con hả? Dạ. Thôi cố gắng, còn trẻ mà còn tương lai gọi là nhiều lắm á nha. Rồi anh Ba Ngọc Sơn có thể chia sẻ điều gì với gia đình? Thương lắm. Trời ơi con ơi, hồi đó là mình đó là nói thật với đại gia đình là hồi đó 8-9 tuổi lúc đó thì hồi nhỏ thì nghĩ lúc nào cũng nghĩ về nếu mà cha mẹ mà có ai mà có qua đời bất kỳ nào tự nhiên mình chắc mình sống không nổi. Sau mình có tính mình rất là cứng rắn, mình rèn luyện rất nhiều nhưng mà thương cha thương mẹ lắm, rất là thương. Bây giờ cũng không kèm được cái xúc cảm mà chú sẽ hiểu được cái nỗi buồn không nói cùng ai được hết á. Tự mình cứ suy nghĩ trong đầu mình đi lẩn quẩn gì đó. Rồi, chú sẽ cố gắng nha. Hôm nay cố chú gắng. Sơn là người rất là yêu thương gia đình, đặc biệt yêu thương mẹ con. Ha. Con nên chút ra ngồi với chú Ngọc Sơn, chú Sơn chia sẻ một vài điều cho con nha. Dạ. Rồi, Diễm My chia sẻ điều gì với gia đình? Con phải cố gắng học nha. Con phải cố gắng học lên thì sau này con mới phụ cho ba của con được, con mới lo cho em của con được. Con phải cố gắng học lên, nghe chưa? Dạ. Học thật là giỏi nha. Dạ. Hứa với cô không? Dạ hứa. Hứa với cô, móc méo với cô đi. Đó. Rồi, đó là những chia sẻ của các nghệ sĩ. Chúng tôi hy vọng rằng nó cũng sẽ có một động lực nào đó để chúng ta vượt qua khó khăn trong cuộc sống này. Còn bây giờ thì gia đình chuẩn bị đến với những thử thách của chương trình để chúng ta cố gắng có một ít kinh phí. Rồi bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với gia đình cuối cùng trong ngày hôm nay. Dạ con tên là Trương Đinh Oanh Khải. Con đang học lớp 5 ở trường tiểu học Lê Văn Tám. Dạ gia đình con có 3 người, con, mẹ và anh hai. Con lớn của tôi là tên Trương Oanh Kha, năm nay bé lớp 10. Bé lớn hiện tại nó đang theo học ở Đà Nẵng.
Ba con qua đời vì Covid-19 vào năm ngoái. Nói chung là tôi không tin điều đó. Anh mất cũng là một cú sốc rất là lớn đối với gia đình tôi. Anh nói ba mất rồi. Ai đưa con đi học, ai lo cho con. Nghe mình đứt ruột. Khi biết tin ba qua đời thì con rất buồn. Mẹ con thì khóc rất là nhiều. Sau thì anh mất thì trước hết là kinh tế thì nó sẽ rất là khó khăn. Vì bình thường ảnh là nguồn thu nhập, ảnh là người lao động chính trong gia đình. Bây giờ ba con qua đời rồi thì cuộc sống của mẹ con cũng vất vả nhiều, phải gánh gồng nuôi hai anh em con. Hiện tại tôi đang làm thợ may. Công việc thợ may của tôi là tôi còn bé nhỏ nên tôi không thể đi làm công ty được, nên tôi vào may tổ hợp của gia đình. Thu nhập thì ở đây làm nếu có hàng á, thì làm ngày cũng được 200, mà những lúc ít hàng thì 150 hoặc 100. Con thấy mọi thứ đều dồn lên vai của mẹ và con thấy rất thương mẹ. Thì cách đây cũng 2 tháng tôi có bị đau bụng, đau dưới vùng thượng vị thì tôi có đi khám với bệnh viện. Thì bác sĩ có cho nội soi bao tử thì bác sĩ chẩn đoán là tôi bị viêm loét dạ dày, có nguy cơ là sẽ qua ung thư. Nói chung là rất là lo. Mình cũng cầu trời khấn Phật sao mà mình không có nằm trong cái số phần trăm đó, mình có thể sống tiếp và lo cho hai con. Ước mơ của con là làm trong ngành công nghệ thông tin để sau này nuôi mẹ. Nói chung nhiều khi tôi cũng nghĩ mình nghĩ tích cực một chút, mình nghĩ thoáng một chút thì nói chung nó sẽ tốt hơn. Mà quan trọng là sức khỏe của mình. Thì tôi không muốn gì hơn, tôi chỉ muốn là sức khỏe của mình nó thật tốt để còn lo cho các con. Cảm ơn mẹ vì đã chăm sóc con từ nhỏ đến giờ. Con hứa là sẽ học thật tốt và lớn lên con sẽ chăm sóc mẹ như là mẹ chăm sóc con từ hồi bé. Mẹ cũng đừng buồn nữa, cũng còn có con và anh hai bên cạnh mẹ mà. Dạ. Chị Oanh hiện nay đang làm may hả? Dạ em đang may. May là may công nghiệp hay may... May công nghiệp nhưng mà may tư nhân, may tổ hợp. À, tổ hợp đó hả? Quê là chị ở Đà Nẵng. Dạ. Chị vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Em vào năm 97 rồi. Rồi ông xã chị là người ở đâu? Người Quảng Nam. Quảng Nam hả? Hai vợ chồng lập nghiệp trong đây gặp nhau. Dạ. Rồi lúc đó anh làm cái gì? Anh lái xe. Lái xe. Ở nhà thì mẹ đi làm vậy ai lo cơm nước này gì cho con? Dạ mẹ con đi làm xong là mỗi trưa mẹ con đi về mẹ con bắt cơm cho con ăn và nấu đồ ăn cho con. Tụi con đi học từ sáng đến chiều mới về? Dạ không, từ sáng đến trưa. Học gần nhà không? Dạ khoảng 3 cây. 3 cây, con đạp xe đi hả? Dạ không, mẹ con chở. Mẹ chở luôn, tất cả đều phụ thuộc vô mẹ hết. Mẹ vừa đi làm vừa nấu nướng cho con vừa đón con về luôn. Mình ở nhà của mình hay nhà trọ con? Dạ nhà trọ. Ở nhà trọ nữa. Rồi vậy sao chi tiêu đủ hả chị Oanh? Dạ, mình cố gắng mình nói chung mình chi tiêu tiết kiệm. Ngọc Sơn có thể chia sẻ gì với gia đình của chị Oanh? Thương quá, thấy người mẹ nuôi con mà đảm đang mọi việc nuôi những người con như vậy, chú rất là thương nha. Chị Oanh hãy cố gắng lên, tại vì chúng ta là một đại gia đình, và ai mà đau thì tất cả nước chúng ta đều quan tâm, rất là thương nhau. Con cố gắng giữ sức khỏe nha con, học thật là giỏi nữa để mà vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống để mẹ con vui hơn nha con. Chú thương con lắm nha. Cố gắng nha con nha. Cố gắng lên, đúng rồi. Thật ra thì em cũng hiểu, tại vì em cũng sống với mẹ em hồi xưa. Lúc mẹ còn sống thì hai mẹ con sống với nhau, thì cái hoàn cảnh nó đơn chiếc, và đôi khi em biết là chị Oanh có đôi lúc cảm thấy rất là cô độc. Mọi thứ mình phải chèo chống một mình.
Nhưng mà những cái điều đó em nghĩ là nó sẽ làm cho mình mạnh mẽ hơn. Và em mong rằng chị Oanh sẽ có thêm nhiều sức mạnh từ hai đứa con trai của mình và cố gắng lên. Có em ở đây, có anh Ngọc Sơn ở đây và có tất cả mọi người ở đây cùng chung tay để giúp đỡ gia đình mình. Hôm nay mình sẽ cố gắng và mình sẽ giành chiến thắng và mình sẽ có thêm một cái nguồn động lực để mình tiếp tục cuộc sống của mình. Cố gắng học nha con. Cảm ơn Ngọc Sơn và Diễm My, và hy vọng rằng với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, chị sẽ có một cái kinh phí nhất định nào đó để chúng ta có thể chia sẻ khó khăn với gia đình của mình nha. Thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi hoàn cảnh của 3 gia đình rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu những cái thử thách từ chương trình. Đầu tiên là thử thách dành cho ca sĩ Ngọc Sơn và Diễm My 9X. Bây giờ thì ca sĩ Ngọc Sơn cùng với Diễm My 9X sẽ tham gia thử thách đầu tiên. Nếu như hai bạn thắng ở thử thách này, chúng ta sẽ giành được một quyền ưu tiên cho cả 3 gia đình. Quyền ưu tiên đó là gì? Đó là giảm được 50% độ khó khăn dành cho cả 3 gia đình. Nếu mà không có cái quyền ưu tiên này á thì gia đình khó có vượt qua thử thách lắm. Nên cố gắng là Ngọc Sơn với lại Diễm My là thắng cái này nha. Đơn giản là gì? Mình mở bánh đòn bánh tét, mình để vô 4 dĩa, mỗi đòn là 1 dĩa, mỗi đòn mình cắt ra thành 5 khoanh, mình để cái dĩa ha. Sau đó, mở ra 4 dĩa xong mỗi người ăn khoanh là xong. Đây, xin mời kiểm tra đồng hồ. Rồi. Sau 1 phút 30 giây là mình rồi, thua đó nha. Luôn. Yeah. Chuẩn bị 1 phút 30 giây dành cho Ngọc Sơn và Diễm My. Vỗ tay ủng hộ nào. 1, 2, 3 bắt đầu. Đó, mạnh này nó mở nha. Cố lên. Nhanh quá, trời ơi. Trời ơi, nhanh quá anh Sơn ơi. Quá dữ Ngọc Sơn. Đó, đúng rồi. Đúng rồi đó. Quan trọng mình mở cái lá ra. Đó, đúng rồi Ngọc Sơn. Hay lắm. Cố lên. Oh yeah. Thôi My, lâu rồi My, nhanh lên My. Hay quá, anh ba Ngọc Sơn xong rồi kìa. Xong rồi Sơn ăn một thanh nha. Vậy đâu. Đó. Cố lên, cố lên, cố lên. Anh Sơn phụ em ơi. Phụ em. Anh Sơn phụ em, mở cái này, mở cái này. Ủa đủ hả? Đủ rồi, đủ rồi. Mình ăn. Trời ơi. Ngon ngon. Tét ngon không My ơi. Từ từ bình tĩnh thôi em. Nuốt quá nó nghẹn em. Em đang nước rồi. Cái này kia. Lấy lá ăn đi để anh xử cái này cho. Chiến thắng rồi. Hết rồi. Vô. Cắt đi. 3, 2, 1. Hết thời gian. Bây giờ Ngọc Sơn mời bên đây 2 dĩa, mời bên đây 2 dĩa ăn Tết. Đó. Đó. Mời cả nhà nha. Ai đâu. Bánh tét đây. Bánh tét mùa xuân đây. Bánh tét mùa chia ra xuân mỗi đây. người nửa đĩa ăn chơi nào. Đây vô chụp cái đi. Các bạn chụp rồi. Tết đến rồi nào. Nào đó. Mời ăn bánh tét mùa xuân nào. Đây, chúng ta cho một tràng pháo tay cho Ngọc Sơn và Diễm My. Đồng hồ đã dừng lại 1 phút 29 giây. Yeah, chúc mừng. Như vậy là Ngọc Sơn và Diễm My đã chiến thắng. Còn bây giờ quyền ưu tiên của gia đình là gì? Chúng ta rút ra xem. Rút ra đi. Nào. Quyền ưu tiên là giảm 5kg thóc. 5kg thóc là gì? Quý vị sẽ biết ngay bây giờ với thử thách dành cho 3 gia đình. Chúc mừng, bây giờ mình trao quyền ưu tiên đó cho 3 gia đình. Mời Ngọc Sơn và Diễm My. Đi, em chào đi. Ngay bây giờ Quý vị sẽ mời quý vị đến với thử thách dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Thưa quý vị, bây giờ thì 3 gia đình của bé Vi, bé Đức, bé Khải sẽ đến với thử thách đầu tiên của chương trình. Với thử thách này,
ba gia đình sẽ cố gắng làm sao chúng ta chinh phục được thời gian. Thời gian càng thấp càng tốt. Đó, nhiệm vụ của ta là gì? Là đem lúa ra cân đủ 2 kg. Vậy thôi. Mình làm sao đó mình dùng tay, mình vượt qua tất cả chướng ngại vật và chui qua cái vòng kia, đến bỏ vào cái cân. Đội nào có 2 kg trước thì của Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Đội nào mà về sau á vẫn cứ phải làm luôn, làm để mình tính thời gian nha, không có được ngưng, làm hết sức mình luôn. Rồi, tất cả sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Bây giờ chúng ta bắt đầu tính giờ nè. Bây giờ kiểm tra đồng hồ cho chú Quyền Linh đi. Nè, đọc đi Vi. Dạ không giờ. Không giờ. Số... Dạ cũng không giờ. Không giờ luôn. Mấy... Dạ không giờ. Không giờ hết nha. Rồi, chuẩn bị. Gia đình nào làm xong đủ 2 kg mình đưa tay lên để chú Linh bấm đồng hồ dừng lại nha. 5 4 3 2 1 xuất phát. Ê, coi chừng đổ nha. Cố lên. Đúng rồi. Đó. Trời ơi, hai nắm có chút xíu mà con. Cố gắng nhiều lên, bụng nhiều lên. Trời ơi, đi dưới cái chân lại. Còn nghiệp không? Qua đi, qua đi. Đúng rồi. Cố gắng. Chạy qua đây anh, chạy lên. Chưa vô được lại. Sao ai bỏ vô áo cái gì? Chạy đi chú hốt cho. Chưa tới ký. Chạy ngoài á, chạy ra ngoài con, chạy ngoài. Ê, chạy ra ngoài. Dạ. Nhanh lên. Chạy ra ngoài về, đừng có chui nha, không cần chui. Về đi ra ngoài luôn. 1 kg 2. 2 kg đưa tay, 2 kg đưa tay lên nha. Chạy đi con, chạy đừng có coi. 1 kg rồi. Nhanh lên. Trời ơi, nó lấy con nắm mà. Chạy ra ngoài. Cố lên nào. Xong rồi, đứng yên, được rồi. Đủ rồi, bỏ thêm con tóc, đủ rồi. Tiếp tục đi. Đi nữa. Rồi. Tất cả đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Tôi xin công bố kết quả. Gia đình của bé Tường Vi làm 1 phút 50 giây. Gia đình của bé Khải làm 1 phút 52 giây. Hơn nhau có 2 giây thôi. Đừng có lo gì nha. Còn ở 9 tuổi này cũng làm dữ quá. Nó chui đi chui về y chang luôn. Gia đình của bé Đức là 1 phút 37 giây. Chúc mừng. Như vậy chúng ta hơn thua nhau không có nhiều lắm. Chính vì thế nên chúng ta còn một cơ hội nữa ở thử thách lần thứ 2. Cố gắng lên. Thử thách lần thứ 2 chúng ta sẽ cộng lại số thời gian nào thấp nhất, gia đình đó sẽ chiến thắng. Chúng ta cho tràng pháo tay để chúc mừng 3 gia đình ngày hôm nay. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 2 nghệ sĩ. Đó là Ngọc Sơn và Diễm My. Đây là quyền ưu tiên thứ 2 mà ca sĩ Ngọc Sơn cùng Diễm My 9X sẽ dành tặng cho gia đình, nhưng không biết được tặng hay không. Nếu mà không thắng thì khỏi tặng luôn, mà khỏi tặng thì 3 gia đình gặp rất là nhiều khó khăn. Mình tặng cái này đỡ khó khăn nhiều lắm. Chính vì thế nên các bạn phải nỗ lực hết sức mình ở cái thử thách này. Đơn giản thử thách này là gì? Mỗi người có 4 cái ly nước, mình uống xong mình để đây, mình búng nó văng lên là xong ha. Rồi sẵn sàng. Nào, kiểm tra thời gian. Số mấy? Số 0. Số 0. Rồi chuẩn bị nào. Thời gian dành cho 2 bạn bắt đầu. 1 phút 30 giây. Uống luôn. Rồi để cái ly xuống. Bật lên. Bật cho đứng lên. Không được rồi. Bật cho đứng lên. Cố gắng cho đứng lên. Đó. Ê, hay quá. Được rồi. Đó. Rồi cũng sẽ được thôi. Khó khăn cách mấy chúng ta cố gắng thì nó cũng sẽ qua thôi. Hay quá Ngọc Sơn. Đấy.
Cố lên nào. Trời ơi, mình vô đây nè, nó không có rớt ra nè. Mới có 30 giây à. Vẫn còn. Ê, được rồi, được rồi, được rồi, còn cái nữa. Cố lên. Cái cuối cùng, Ngọc Sơn ơi. Cố lên. Trời ơi. Trời ơi, xuất sắc. Xuất sắc. Chưa. Muốn làm nữa hả? Xuất sắc. Phải nói là mình chưa làm này lần nào đúng không Sơn? Chưa bao giờ. Chưa bao giờ. Nhưng hôm nay cái tinh thần gì mà bạn nỗ lực cố gắng? Tại vì mỗi lần mình thất mình nghĩ là những gia đình nghèo nếu mình thất lên được thì mọi người sẽ hạnh phúc. Cho nên là mình luôn luôn cầu trong lòng, mình luôn. Còn Diễm My trong lòng nghĩ sao? Anh Linh ơi, anh nói cái này trà sữa mà em thấy có thuốc bắc nữa đó anh. Có thuốc bắc gì mà đáng ghét luôn á. Đó là cà phê trộn với trà sữa. Trời ơi. Em uống như thuốc bắc gì. Có cà phê pha vô cho nó tỉnh táo mà. Mà em thấy cái đó giờ em làm này lần nào chưa? Dạ chưa, lần đầu tiên. Thấy chưa? Mọi người thấy chưa? Những cái thử thách là chưa bao giờ nghệ sĩ chúng tôi vượt qua hết. Nhưng ngày hôm nay họ đã vượt qua. Và chúc mừng. Trời ơi, có 1 phút thôi. 1 phút thôi. Chúc mừng. Yeah. Chúc mừng. Như vậy là một lần nữa quyền ưu tiên thuộc về các bạn. Các bạn có quyền tặng cho 3 gia đình ngày hôm nay. Mở ra xem cái gì nào. Giảm 20 phụ kiện trang trí tóc. Yeah. Tặng cho gia đình nào. Chúc mừng. Chúc mừng cho hai ca sĩ đã vượt qua thử thách. Còn bây giờ sẽ đến thử thách vô cùng quan trọng dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Xin mời. Chúng ta bắt đầu bước vào thử thách thứ 2. Cũng là thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay dành cho 3 gia đình. 3 gia đình ta sẽ tham gia thử thách này với thời gian bao nhiêu? Chúng ta sẽ cộng với thời gian ở thử thách đầu tiên. Sau khi cộng lại, tổng số thời gian của gia đình nào thấp nhất, gia đình đó sẽ về nhất và bước vào vòng rút logo. Gia đình về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Gia đình về ba sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đấy. Xong thử thách này chúng ta sẽ có giải thưởng ngay ha. Nhưng mà cố gắng phải về nhất nha. Với sự hỗ trợ của ca sĩ Ngọc Sơn cùng với Diễm My 9X. Bây giờ đại diện ba gia đình chúng ta lên bàn tay trắng bàn tay đen. Người nào thắng á là sẽ có quyền lựa chọn chơi trước hay chơi sau nha. Ai mà ra đầu tiên là thua đó nha. Rồi chuẩn bị. Bàn tay trắng bàn tay đen. Rồi. Này vậy cuối rồi hai quảnh tu xì đi rồi giờ bắt đầu ra kéo được nè. 2 3 2 3 2 3. Rồi. Con là thắng nè. Bây giờ con chọn con thi thứ nhất, thứ nhì hay thứ hai, thứ ba? Thứ hai. Chọn thứ hai đúng không? Rồi. Con là con có quyền lựa chọn thi thứ ba hay thứ nhất? Thứ ba. Thứ ba. Rồi vậy là con thứ nhất chơi luôn. Rồi như vậy là gia đình của Đức sẽ là thi thứ nhất. Gia đình của Vi thi thứ nhì và gia đình của Khải là thi thứ ba. Cùng với sự hỗ trợ của anh Ba Ngọc Sơn cùng với Diễm My. Bây giờ hai gia đình kia trở về vị trí cổ vũ. Gia đình của Đức ở lại. Rồi cố gắng. Anh Ba Ngọc Sơn sẽ cố gắng hết mình nha. Hết mình nha. Rồi ba người bắt tay nhau cái nào. Yeah. Ok. 1 2 3. Yeah. Bây giờ chúng ta buộc chân lại. Mỗi một cặp sẽ vượt qua các chướng ngại vật và về đây chúng ta lấy được 20 cái liễn về treo cây mai kia là xong. Rồi chuẩn bị. Xin mời anh kiểm tra đồng hồ. 00. Thời gian dành cho gia đình của em Đức bắt đầu. Di chuyển thôi. Đó. Cố lên. Đây là trò chơi tập thể, cần sự đoàn kết. Bước qua đó, đúng rồi. Hay quá, đúng rồi Ngọc Sơn. Một cái rồi. Chờ My lấy xong là mình đi thôi. Chờ với My lấy là mình đi thôi. Rồi đi hai người đi đi. Đi về treo vô cây mai rồi vòng trở lại. Rồi thụt lui. Hai mình đi trước. Khó cái đi lui nè, đó. Đó. Đúng rồi. Cố lên. Đó. Qua luôn. Sơn với My ơi, cặp đôi hoàn cảnh này. Treo vô. Rồi treo lên. Rồi mình vòng lại. Mình lấy là xong. 2 3. Vô. Hay quá vậy ta. Bước qua. 1. Cố lên nào. Đó, đúng rồi, rất là nhịp nhàng luôn. Không ngờ ngày hôm nay cặp đôi hoàn cảnh này nhịp nhàng quá. Cố lên. Cố gắng.
khó, cái đoạn lấy là khó nè, ráng vô. Lấy cái bên ngoài á, đừng cái bên trong khó lấy lắm. Cố gắng lên. Lấy cái ngoài á. Đúng rồi. Chân trong nha, chân trong vô. nha. 2, 3. Lấy lại đi ba. Khiêu vô, khiêu vô. 2, 3, chân trong. Rồi, mình cứ vậy. Rồi, đi đi. Được rồi, được rồi. 2, 3, quá. Yeah. Bước dài ra nha. Yeah. Hay đó. 2, 3. Yeah. Qua đây, qua đây, qua đây. Yeah. Yeah. Đây phải không? Cố lên, cố lên. Sao thế này? Cố lên, cố lên. Một, 1, 2, 1, 2, 2, 3. 1. Rồi, Ngọc Sơn và Diễm My đã hoàn thành. Về đây đứng đợi thôi. Hai cha con còn một vòng nữa. Rồi Ngọc Sơn và Diễm My bỏ dây ra được rồi. Quan trọng là hai cha con thôi. Rồi. Cố lên. Rồi hai bạn về nghỉ đi. Khó là chỗ này nè. Rồi đi đi, đi đi. Tới rồi, tới rồi. Cố lên nào. Cố lên. Treo lên là xong. Treo lên nhanh lên. Treo lên rồi chúng ta sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Nhanh lên. Nhanh lên con. Vô. Rồi chúc mừng. Đó là đợt đầu tiên đồng hồ đã dừng lại rồi. Tôi đã bấm dừng lại rồi quý vị ha. Và bây giờ chúng ta sẽ theo dõi phần thử thách của gia đình thứ hai. Xin mời. Chúng ta sẽ tiếp tục với gia đình thứ hai. Xin mời. 2, 3. Yeah. Qua đây, qua đây. Này. Cố lên. Trời ơi. Đi đi, xuất phát luôn. Đúng rồi. 2, 3. Cố gắng lên. 2, 3. Yeah. Đồng hồ đã chạy và họ đang thực hiện thử thách của mình. Không biết rằng thời gian bao nhiêu. Chúng tôi mong rằng thời gian càng sớm thì gia đình có cơ hội bước vào một đặc biệt của chúng tôi. Cố lên nào. 2, 3. Yeah. Vẫn như nỗ lực, những cố gắng của các nghệ sĩ cùng với hai đội chơi. Rồi, cố gắng lên. Đó, đúng rồi, hay quá. Hay quá. Đi ơi. Cố lên, càng nhanh, quan trọng là đi càng nhanh càng tốt. 12 cái, còn 8 cái nữa. Đi rớt rồi. Còn 8 cái nữa. 2, 3. Yeah. 2, 3. Yeah. Đó. Cố gắng lên nào. Đưa cái này cho họ. Đây. Lượt thứ tư. Cố lên, cố lên. Đi đi, đi đi. Đúng rồi. Khiêu nó, lấy luôn, đúng rồi, đi lấy luôn. 2, 1. 2, 3. Lượt cuối cùng. Lần này có vẻ nhanh hơn nha.
1 2 1 2 1 2 chưa vô 2 3 yeah 2 1 1 2 1 2 3 2 3 cuối cùng cố gắng lên nào. Lên luôn. Rồi có luôn. Rồi hay lắm, đi đi. Đi. Chuẩn bị. 2 Tay về đích rồi. 2 3 Cố lên, treo lên. Rồi, hay quá Ngọc Sơn, hay quá Diễm My, đúng rồi. Còn cái cuối cùng treo lên, không chưa? Treo lên. Hết rồi. 3, 2, 1. Ok. Rồi, mở ra. Wow. Cảm ơn Ngọc Sơn và Diễm My cũng đã hỗ trợ gia đình thứ hai là gia đình của em Vi. Chúc mừng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách gia đình cuối cùng để xem trong ba gia đình nào sẽ giành giải nhất đây. Mời gia đình cuối cùng hôm nay, gia đình của em Khải. Gia đình cuối cùng bởi vì chị Oanh đang tăng huyết áp nên thế vào người hỗ trợ của gia đình chị. Hy vọng rằng gia đình cuối cùng mình rút kinh nghiệm ở những gia đình trước ha. Khải ha. Rồi chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình của em Khải và chị Oanh bắt đầu. 2 3 Yeah. 2 3 Yeah. Đây là lượt thi cuối cùng để ta xem gia đình nào sẽ là gia đình chiến thắng thưa quý vị. Cố lên. Cố lên, cố lên. Rồi. Đất. Oh yeah. 2 3 Yeah. 2 3 Rồi. Treo lên rồi đi thôi. 2 1 Rớt cái kìa, rớt rồi, chết rồi. Chưa 2 3 rớt cái đuôi đúng không? 1 Vẫn 2 3 tuột cái này ra. Đây nè, nó tuột cái ra thôi. Nè, đây thì lên là xong. Đem đây. Đúng rồi, hay lắm. Rồi, ok yeah. Có luôn. Rồi. Dục ra. Rồi. 2 3 2 3 Điều ghê. Cố gắng lên. Ráng lên rung rồi, hồi hộp quá. Mi luôn. Rồi em vô, em vô. Quá hay luôn. Rồi, di chuyển đi. Bước lên. 2 3 Nhanh lên. 2 3 12. Còn 8 cái nữa. Họ đang cố gắng về đích thưa quý vị. 2 3 Đồng hồ vẫn đang chạy. 2 3 Cố gắng để về đích. Ngọc Sơn, Diễm My cùng với em Khải và gia đình. Cố lên. Trời hơi rớt hả? 2 3 Đúng rồi. 2 3 Rồi lên. Lượt cuối cùng. Lượt cuối cùng lần nữa. Vô. ủng hộ hai đội bóng. Rồi lên đi. Mau lên. Hai, ba. Nhanh quá. Trời ơi. Rồi qua đi. Đúng rồi. 2 3 Trời ơi. Ok yeah. Thôi. Có luôn vậy. Đi anh ơi. 2 3 2 3 Rồi. 2 3 Ok. Oh yeah. Trong thời gian vượt thử thách thì có những thành viên của gia đình đã vượt cái vạch đó, chúng tôi sẽ cộng thêm thời gian
Cứ mỗi lần vượt vạch chúng tôi sẽ cộng thêm thời gian. Hồi nãy có mấy gia đình thành viên gia đình đã vượt cái vạch đó, chúng tôi cộng thêm thời gian không sao cả. Và bây giờ xin mời cả 3 gia đình bước ra đây, chúng ta bắt đầu công bố kết quả. Chúng tôi sẽ công bố kết quả. Gia đình nào sẽ được giải nhất, giải nhì và giải ba. Gia đình giải nhất sẽ bước vào vòng trong để tham gia một thử thách để xem được mấy logo của chương trình. Chúng ta chưa biết. Còn gia đình về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Gia đình về ba sẽ nhận được giải thưởng là 15 triệu đồng. Chúng tôi đã kiểm tra từ hiện trường cho tới camera. Chúng tôi có số lần trừ ra vì phạm quy. Đó là gia đình có phạm quy 5 lần, gia đình phạm quy 3 lần thưa quý vị. Và có gia đình không phạm quy lần nào cả. Chính vì thế nên chúng tôi cộng trừ nhân chia thì nó ra con số này. Quy Linh nghĩ rằng là ai đến đây cũng đã chiến thắng chính bản thân của mình rồi. Ai đến đây chúng ta cũng đã nỗ lực hết sức mình rồi. Nhưng mà do một chút kém may mắn, mình cứ nghĩ gì đi, mình có một món quà để nó là một cái động lực nào đó chúng ta vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Gia đình về nhất, về ba, về nhì cũng không quan trọng nữa rồi. Quan trọng là chúng ta trong cuộc sống ta phải luôn luôn nỗ lực ha. Rồi, chúc mừng cho gia đình về ba. Đó là gia đình có số thời gian là 8 phút 30 giây. Bởi vì ta trừ 5 lần phạm quy. 8 phút 30 giây thuộc về gia đình của chị Kiều và em Tường Vi. Gia đình mình sẽ nhận được 15 triệu đồng. Chị cảm nhận thế nào? Dạ, trước tiên là em xin cảm ơn cái ban nhà tài trợ và Mạnh Thường Quân đã giúp đỡ gia đình em. Là cái chương trình này là để em để dành tiền để cho hai bé ăn học. Dành cho bé Vi ăn học ha. 15 triệu đồng nó cũng có thể giúp đỡ chúng ta vượt qua một cái khó khăn nhất định nào đó ha. Vi cố gắng lên Vi nha. Trong cuộc sống này chú nghĩ rằng là xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp. Hãy hướng tới những điều tốt đẹp đó. Hãy có nhiều cái suy nghĩ và những cái năng lượng tích cực trong cuộc sống này Vi nha. Rồi, chúc mừng con và gia đình. Gia đình về nhi là gia đình có số thời gian 8 phút 11 giây. Gia đình về nhất có số thời gian là 8 phút 9 giây. Có 2 giây thôi quý vị. Tôi luôn luôn nhắc nhở tất cả mọi người là thời gian rất là quan trọng đối với tất cả chúng ta. Chỉ cần 1 giây, 2 giây thôi chúng ta thất bại và thành công trong gang tấc thôi quý vị. Bởi vì trong công việc chúng ta hãy nỗ lực hết sức mình từng giây từng phút luôn. Và bây giờ tôi xin công bố gia đình giải nhất với 8 phút 9 giây là gia đình của ai? Đó là gia đình của em Khải hay là em Đức? Gia đình em Đức hay là em Khải? Giải nhất là gia đình thuộc về 8 phút 09 giây. Chúc mừng gia đình của em Đức và anh Nam. Chiến thắng nha. Gia đình về nhì thuộc về gia đình chị Oanh và em Khải. Chị Oanh có thể chia sẻ một vài cảm xúc của mình. Trước tiên em xin cảm ơn tập đoàn Hoa Sen đã tạo điều kiện cho gia đình em cũng như ba gia đình cùng có được cơ hội để đến đây tham gia chương trình. Một lần nữa em xin cảm ơn. Chúc mừng chị. Cuộc sống vẫn còn khó khăn trước mắt. Quan trọng là chúng ta hãy có nhiều niềm tin hơn nữa chị nhé. Nhiều động lực hơn nữa và nhiều suy nghĩ tích cực hơn nữa. Của Linh nghĩ rằng gia đình chị sẽ vượt qua. Với cái tinh thần đó chắc chắn là nó sẽ xóa đi những cái muộn phiền trong cuộc sống này. Chúc mừng gia đình chị. Và gia đình về nhất ngày hôm nay thuộc gia đình anh Nam. Mà anh chia sẻ một vài cảm nhận của anh. Đầu tiên là cảm ơn mấy em gia đình Việt, đài truyền hình và ban tổ chức đã tổ chức hai cha con có cuộc mặt hôm nay. Được lãnh một phần quà giải nhất như vậy thì rất là vui. Có một số tiền nho nhỏ để mà trang trải cuộc sống về sau. Rồi. Bây giờ số tiền nó chưa biết bao nhiêu. Hai gia đình đã có số tiền 15-20 triệu. Còn gia đình của anh Nam chưa biết bao nhiêu. Chúng ta sẽ tiếp tục với vòng đặc biệt để giành lấy logo từ chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt với gia đình của em Đức và anh Nam.
Chúng ta đang đi rất gần với chiến thắng của mình. Mỗi chiến thắng sẽ có giá trị khác nhau. 1 phút 8 logo, 2 phút 6 logo, 3 phút 4 logo, dưới trên 3 phút nữa là 3 logo, 2 logo, 1 logo. Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là gì? Bắt 9 con vịt đó buộc để trên bàn. Đơn giản vậy thôi. Mà không phải bắt mà mở con mắt bắt. Bây giờ mình bịt mắt lên bắt vịt. Một người sẽ ở ngoài điều khiển mọi người bên trong qua phải qua trái đưa con vịt thế nào đó. Làm sao đó thì không biết, miễn sao có 9 vịt trên bàn thôi. Ai là người bắt vịt? Diễm My cùng với Ngọc Sơn bắt vịt với Đức hả? Còn anh Nam là người ở ngoài mình sáng mắt mình chỉ ha. Rồi bây giờ mình bắt lại. Bịt bắt lại thôi. Tất cả sẵn sàng. Thời gian dành cho bắt vịt 9 con vịt. Bắt đầu. Tiến tới luôn. Vô. Bước vô. Đúng rồi. Trời ơi. Hay quá. Đâu? Ngọc Sơn đã bắt được một con rồi. Ơi. Con thứ hai. Trời ơi. Đây. Con thứ ba. Nhanh lên. Đây nè. Chưa. Một. Trời ơi. Đây nè. Trời ơi. Đây. Con thứ hai. Trời ơi. Đâu? Để xuống luôn, xuống luôn đi. Đâu? Trời ơi. Để luôn. Rồi để ra ngoài luôn, luôn. Bắt đi. Kiếm vịt đi. Kiếm đi, tiếp đâu đi, bắt đi. Đó, nó còn 3 con nữa. Ôi, 3 con. Còn 3 con nữa, kiếm đi. Qua phải. Bắt đi, còn 3 con nữa. Phải hả? Bắt vô. Ôi. Kiếm Hết chưa? Bên tay phải. Qua tay phải kìa. Mau lên. Anh ơi. Buộc đi, quan trọng là thời gian buộc nữa nào. Buộc cho nó chặt lại. Quay mặt con vịt ra phía trước. Bắt con vịt kia buộc lại Sơn ơi. Đâu rồi, kiếm đi con trai Đức. Kiếm con vịt đi. Còn mấy con. Hết chưa? Đây này, buộc đi. Đằng sau lưng con kìa. Vô. Rồi, chọi nó mau lên. Tới luôn Đức, bắt luôn Đức. Vô. Tới luôn, lui, tới luôn, chạy tới. 2 con vịt trước mặt kìa. Bắt đi, bắt qua, quay qua phải, quay qua trái nè, con vịt bự nè. Đằng sau lưng con vịt nè. Rồi đứng dậy ôm con vịt. Đứng ôm con vịt đi nè, con vịt bên đằng sau lưng con, ôm con vịt, mau lên. Ôm, đó. Đúng con vịt không? Không đúng, thôi mở ra đi con. Như vậy là gia đình của anh Nam đã bắt xong 9 con vịt rồi hả quý vị ha. Chúng ta bắt đầu công bố xem mình nhận được mấy logo của chương trình. Chúc mừng. Chúc mừng cho gia đình của anh Nam. Như vậy là vượt qua những thử thách. Cuối cùng thì gia đình anh Nam cùng với sự hỗ trợ của ca sĩ Ngọc Sơn, Diễm My 9X, gia đình đã bước vào vòng đặc biệt của chương trình. Với thời gian là 3 phút 50 giây, gia đình mình nhận được 3 logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ anh có quyền chọn 3 logo. Xin mời anh Nam và Đức. Mình chọn logo đầu tiên. Số mấy? Con chọn. Số 1. Số 1. Anh Nam có đồng ý không? Đúng, đồng ý. Đồng ý. Mở số 1. Để xem số 1 là bao nhiêu. Mời Đức ra đây. Đức sẽ chọn số 1. Đức rút số 1 nha. Giá trị giải thưởng là bao nhiêu đây? Số 1. Gì đây? Ống thép hoa sen bền vững đến tương lai. Số tiền đầu tiên là 10 triệu đồng. Tặng cho ba đi con. Chúc mừng cho gia đình ta. Bản logo đầu tiên là 10 triệu đồng. Ống thép hoa sen bền vững tương lai.
Chúng ta sẽ chọn logo thứ hai nào. Chọn số 4 đi. Số 4 ha. Số 4, mở số 4. Mời anh Nam ra đây. Đức ôm bảng đi con. Đức đứng ôm bảng đi, Nam ra rút nào. 10 triệu đồng. 10 triệu đồng, mình thêm bao nhiêu nữa đây? Mấy chục triệu đây. 6 số 0, ống tôn hoa sen máy ấm gia đình Việt. Số tiền là 10 triệu đồng nữa. Wow. Rồi. Bây giờ chúng ta còn một logo cuối cùng nữa. Số 7 đi, số 7. Số 7 hả? Số 7 phải không? Rồi, mở số 7. Số 7 70 hả? Nào, con rút luôn, mở luôn nào. Rút ra. Rút nhanh luôn, lấy hên. Số 6. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Số mình có muốn thay đổi không anh? Đổi đi anh Sơn, anh Sơn góp ý đổi đi. Nhiều khi cái số sau nó may đúng á, anh Phan Ngọc Sơn nói đi. Bây giờ bà con đổi không? Ai đổi đưa tay lên. Thấy chưa? Rồi đổi cũng được. Hả? Giờ anh nói đổi không? Anh muốn đổi không? Đổi. Đổi ha. Rồi đổi cất vô. Diễm My với Phan Ngọc Sơn đi coi góp ý rút bản logo nằm đi coi cảm nhận thế nào. Rồi tôi chọn số 6. Diễm My, em đồng ý số 6 không? Em cùng với anh Sơn cùng nhau chọn số 6 luôn. Rồi mình bàn với gia đình đi. Lại bàn gia đình đi. Nhưng mà tùy theo hai cha con. Đúng rồi, đúng rồi. Anh thấy đồng ý với anh Phan Ngọc Sơn với Diễm My không? Hả? Đồng ý với Sơn với Diễm My. Số mấy? Số 6. Số 6 đúng không? Quyết định ha, không thể đổi nha. Ok. Ngọc Sơn với Diễm My với Đức qua đây. Nào, mình cùng nhau rút đi. Qua bên đây nào. Số 6. My đứng cái bên nào? Qua đây đó. Nào, mình cùng để tay rút cái bảng này nào. Bao nhiêu tiền đây? Ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Số 40 triệu đồng. Chúc mừng. Tặng gia đình đi nào. 40 triệu đồng. Tuyệt vời. Một sự thay đổi có giá trị của nó 40 triệu đồng. Như vậy là gia đình của anh Nam nhận được số tiền là 60 triệu đồng. Chúc mừng. Anh cảm nhận thế nào anh Nam? Rất là vui, muốn rớt nước mắt luôn. Muốn rớt nước mắt hả? Cảm ơn hai bạn này đi. Cảm ơn anh Sơn với chị My đã giúp đỡ cho hai vợ cha con. Chúc mừng anh. Và đại gia đình nữa. Như vậy là chúng ta đã có niềm vui trọn vẹn 60 triệu đồng từ máy ấm gia đình Việt. Chúc mừng cho anh Nam. Và bây giờ Quyền Linh xin mời cả ba gia đình ta trở lại máy ấm gia đình Việt để nhận những phần thưởng từ chương trình. Xin mời. Một lần nữa chúc cho cả ba gia đình chúng ta thật là nhiều điều may mắn trong cuộc sống nha. Và ngày hôm nay cũng ra có những cái phần quà giúp cho gia đình vượt qua những khó khăn. Đầu tiên xin mời Diễm My 9X sẽ tặng món quà dành cho bé Tường Vi. Mời tặng cho em Tường Vi và cùng gia đình. Đây là món quà từ máy ấm gia đình Việt dành tặng cho chị Đào, em Trí và em Vi. Có khó khăn nào thì cũng vượt qua hết. Tất cả mọi thứ là tùy thuộc vào cái ý chí của mình. Xin chúc cho gia đình chị, bé Vi và em Trí sẽ luôn vui vẻ, luôn có nhau và hai em sẽ học thật là giỏi nha. Mời anh Ba Ngọc Sơn tặng món quà dành cho chị Oanh và anh Khải. Rồi, chúc gia đình chị Oanh, em Khải con ơi nha, cố gắng học giỏi và thương mẹ nhiều hơn nữa. Chúc người mẹ có người con rất là tuyệt vời, con sẽ thành danh hơn nữa nha con nha. Chúc mừng con nha. Và gia đình anh Nam cùng với em Đức sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 60 triệu đồng. Mỗi gia đình đều có niềm vui riêng của họ. Và thay mặt cho máy ấm gia đình Việt xin chúc cho cả ba gia đình chúng ta một năm mới an khang thịnh vượng
Cảm ơn hai nghệ sĩ rất nhiều, đó là nhạc sĩ, ca sĩ Ngọc Sơn cùng với chị My 9X. Cảm ơn hai bạn đã hỗ trợ hết sức mình cho cả ba gia đình. Chúc cho chúng ta thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an trong cuộc sống. Chúc mừng năm mới. Thưa quý vị, chương trình Mắm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sơn Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn quý vị và thay mặt chương trình chúc mừng năm mới. Chúc tất cả quý vị thật nhiều may mắn xuân Quý Mão năm 2023. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mai ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mai ấm gia đình, viên nguyên con không thể quên. Mai ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà, từ nay con bình yên. Mai ấm gia đình, mai ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mai ấm gia đình, viện nguyên con không